Trong số những loài thực vật thủy sinh ăn được, rong nho được mệnh danh là siêu thực phẩm vì những giá trị tuyệt vời đối với sức khỏe và sắc đẹp. Nhưng trước hết, nó khá là ngon miệng. Quá bị khô, nó quá bị mưa nhiều. Cái rong nha này là nó không có chịu nước ngọt. Khi nó có nước ngọt xuống lại nước ngọt nằm trên mặt nó bị hàn đấy, nó hàn mặt. Mình phải dùng bằng cái đập để mà chị đập để cho nó tạo oxy lên, nó trộn nước cho cái độ mặn. Rong nho là một loại tảo đa bào có hình dáng giống trứng cá và có màu xanh, mọc thành từng chùm trong nước biển như chùm nho. Loại cây này còn được mệnh danh là trứng cá muối xanh, tức Green Cavina, là loại thực phẩm vô cùng đắt đỏ và có giá trị dinh dưỡng rất cao. Rong nho được trồng nhiều ở Okinawa, các quần đảo của Philippines và một số vùng biển Đông Nam Á. Tại Việt Nam, có nhiều báo cáo cho thấy rong nho tự nhiên được tìm thấy ở đảo Phú Quý, Bình Thuận và thành phố Vũng Tàu, với kích thước nhỏ hơn nhiều so với giống rong nho nhập từ Philippines hay Nhật Bản. Khi sản lượng rong nho trong tự nhiên ngày càng giảm, người Nhật đã tìm cách để thuần hóa loại cây quý giá từ thiên nhiên này. Từ năm 2004, giống rong nho Nhật Bản được trồng thử nghiệm tại Khánh Hòa. Và điều kỳ diệu là giống rong nho Nhật Bản khi trồng tại Việt Nam lại có kích thước, màu sắc và mùi vị vượt trội hơn khi cả trồng ở bản xứ và thậm chí là xuất ngược về Nhật Bản. Trong khoảng 600 hectare trồng rong nho tại Việt Nam, có đến hơn 100 hectare tập trung tại Khánh Hòa, chủ yếu là tại thị xã Ninh Hòa. Tại đây, người nông dân trồng rong nho trên phần diện tích được cải tạo lại từ những ao đìa nuôi tôm hoặc ốc hương trước đây. Kỹ sư Lê Bền là người đầu tiên mang giống rong nho từ Nhật Bản về trồng ở Việt Nam. Trước đây chú làm ăn kinh doanh có quan hệ với một số đối tác Nhật Bản mà họ rất là thân tình kết nghĩa anh em. Rồi vì cái mối quan hệ đó thì trong những cái buổi ăn, người Nhật họ mới giới thiệu cho chú về cái món rong này. Dạ. Và cái thời điểm đó là ở Việt Nam chưa có, mà mấy cái đìa nuôi tôm thì nó qua cái thời Hoàng Kim đến cái thời kỳ nó dịch bệnh đó, nó chết cái lỗ người ta bỏ hoang. Thì khi mà nghe cái người bạn Nhật nói là cái loại rong này ở Nhật Bản rất là đắt, thành ra chú rất là hấp dẫn. Và chú mới nhờ cái người đó giúp tìm cho giống và chuyển cho chú 2 lạng. Hồi đó là thời điểm năm 2004, vì là cái đơn vị đầu tiên làm lúc đó ở Việt Nam mình chưa có rong này, Dạ. cho nên chưa có cái cơ sở nào, phải mày mò, cho nên nó mất cái thời gian khá dài, và khoảng 2 năm. Và đến năm 2006 thì cái chuyến hàng đầu tiên mới xuất qua cho Nhật. Đa phần các hộ trồng rong nho ở Ninh Hòa áp dụng phương pháp trồng đáy, tức rải rong giống trực tiếp trên ao nước biển. Sau khoảng 1 đến 2 tháng, rong nho đã sẵn sàng để cho thu hoạch. Và đây cũng là khâu vất vả nhất của người trồng rong nho. Không thể dẫm chân lên rong, nông dân Việt Nam đã nghĩ ra cách làm độc đáo, thả mình trôi trên những tấm phao như thế này, cùng với sự hỗ trợ của chiếc kính đặc biệt, cho phép họ có thể quan sát và thở dưới nước. Rong nha mà thu hoạch được tốt thì là 1 tháng mình thu được 2 lần, từ 20 đổ lên. Một lần 1 tháng bởi vì từ 40. Một hecta là mỗi năm ta thu từ chi phí về cũng 2%. Riêng tại Trí Tính, rong nho được trồng vĩ trong những ao nước biển có lót bạc. Đầu tiên, rong nho giống sẽ được rải trên những vĩ lưới để cố định. Những vĩ rong giống sau đó được đặt xuống ao nước biển đã qua xử lý. Rong nho chủ yếu hấp thu dinh dưỡng từ nước biển để lớn lên, không dựa vào phân thuốc. Sau khoảng 20 ngày, 5 kg rong giống ban đầu có thể cho thu hoạch khoảng 15 đến 20 kg rong xô. Phương pháp này cho năng suất tốt hơn và hạn chế tối đa việc cặn bẩn trong ao bám vào rong nho. Giống rong nho được mang về từ Nhật Bản khi trồng tại Việt Nam có thể đạt chiều dài 10 đến 20 cm, dài hơn 2 đến 3 lần so với khi trồng tại Okinawa, Nhật Bản. Các quả cũng có kích thước lớn, màu xanh ngọc đẹp mắt và mùi vị thơm ngon vượt trội hơn. Người Nhật thì họ rất là bất ngờ với hợp cử một người anh kỹ sư của Nhật tên là Yamaguchi ở ngay cái cơ sở của chú. Khi mà kết thúc họ về thì chú mới hỏi ồn như vậy thì bây giờ tại sao nó là xong rồi. Người Nhật của tôi có một câu nói là không bao giờ bằng lòng cái gì biết mà chưa biết. Cái mà tôi biết
là cái rong này giống ông lấy từ của Nhật Bản về đây ông trồng, và tại sao cái chất lượng nó lại tốt hơn rong của Nhật Bản, và nhiệm vụ của tôi là phải trả lời cho bằng được điều đó. Dạ. Nói thật với ông không có cái gì mà hay hơn tụi tôi. Dạ. Chẳng qua vì cái điều kiện thời tiết, Cái tự nhiên của mình. tự nhiên của Việt Nam ông nó thuận lợi hơn. Dạ. Thành ra nó cho cái chất lượng sản phẩm tốt hơn. Sau khi thu hoạch, rong nho sẽ được tập trung về nhà máy để phân loại, làm sạch và đóng gói. Sau khi trải qua quá trình làm sạch cơ học, tức loại bỏ những cặn bẩn có thể nhìn thấy bằng mắt thường, rong nho sẽ được chuyển sang khâu làm sạch sinh học, tức nuôi lại rong trong nước biển sạch đã được lọc và sát khuẩn bằng hệ thống tia cực tím. Suốt quá trình này, rong vẫn sống và tiếp tục trao đổi chất để hấp thu dinh dưỡng từ nước biển và thải các chất tồn dư nếu có. Sau 4 đến 6 ngày, những vết thương sẽ lành lại và bắt đầu mọc rễ. Sao mình phải đợi cho cái vết thương của cái rong nho nó lành lại và nó mọc rễ thì mình mới có thể là đưa vào tiêu thụ được ạ? Tại vì khi mình tiêu thụ là mình lấy cái cọng rong ra khỏi môi trường sống của nó rồi. Dạ. Mà nếu như mà cọng rong mà nó lành cái vết cắt này thì lúc đó là vì rong này nó một cái dạng thông bào, cho nên nó trở thành một cái cơ thể hoàn chỉnh. Nó trở thành một cơ thể hoàn chỉnh thì cái thời gian bảo quản của nó lâu. Dạ. Còn nếu như mà cái vết thương, vết rách của nó mà nó chưa lành nếu mà nó chưa lành thì khi mà cháu lấy lên khỏi cái môi trường sống thì nó tiết nước ra, nó chảy nước ra. Cũng như giống mình đứt tay ra thì nó chảy máu. Dạ. Mà nó tiết nước ra thì cọng rong nó sẽ mềm. Nó mềm và cái thời gian bảo quản không được lâu. Cho nên đến giai đoạn này chúng ta có thể ăn trực tiếp được. Dạ. Nhưng mà nó mặn một chút là bởi vì nước biển. Dạ. Cho đến đây mình ăn thì mình bảo đảm cái độ sạch của nó rồi. Mình ăn. Cháu có thể cho ăn được. Nó mặn là vì nước biển nó thôi. Nó có một chút ngon. vị mặn thưa các bạn. Nhưng mà nó rất là tươi, rất là giòn. Và khi mà những cái bóng của nó nở vỡ ra trong miệng thì mang lại cái cảm giác rất là vui miệng. Rồi. Đến đây là ok rồi, đến đây là mình ăn được không sao. Dạ. Trước khi đóng gói, rong nho còn phải trải qua khâu sát khuẩn một lần nữa bằng ozone. Một vấn đề đối với loại rong nho này đó là có thời gian sử dụng khá ngắn, trung bình chỉ khoảng từ 5 cho đến 10 ngày sau khi vớt ra khỏi môi trường nước. Để kéo dài thời gian bảo quản với loại rong nho này, người Nhật đã nghĩ ra một cách, đó là đóng rong nho thành những gói nhỏ, trong đó có 80% là nước biển và 20% là rong nho. Thời gian sử dụng cũng chỉ kéo dài thêm khoảng 2 đến 3 tháng. Tại Việt Nam, các doanh nghiệp đã có cách làm khác. Theo đó, rong nho tươi đủ tiêu chuẩn được đưa vào máy xoay ly tâm để tách bớt lượng nước nhưng vẫn giữ nguyên hàm lượng dinh dưỡng. Với cách làm này, thời gian bảo quản rong nho được kéo dài lên đến 1,5 năm cho đến 2 năm trong điều kiện bình thường. Đây là một cái sản phẩm rong nho tươi, trong này nó có chứa thành phần nước. Mà nước nó tồn tại trong sản phẩm này là nó tồn tại dưới hai dạng, là nước liên kết và nước tự do. Nước tự do có nghĩa là những cái phân tử H2O nó đứng độc lập riêng một mình. Dạ. Còn cái nước liên kết đó là những phân tử nước nó được liên kết với những cái khoáng chất khác để nó tạo ra một cái thành phần khác mà nó là giá trị dinh dưỡng. Ví dụ nó tạo ra những cái axit amin, nó tạo ra các vitamin C, nó tạo những vitamin này nọ, thì cái đó mới là cái giá trị dinh dưỡng của rau. Cho nên khi mà mình tách nước theo đúng công nghệ của nó, đúng kỹ thuật, thì chúng ta chỉ tách cái phần nước tự do ra thôi. Còn cái nước liên kết vẫn giữ nguyên, không bị phá vỡ. Cho khi chúng ta dùng thì bỏ cái sản phẩm đó vào thì cái thành phần H2O ở bên ngoài nó đi vô lại, nó trương nở cọng rong ra. Thì lúc đó người ta dùng cái sản phẩm đó thì cái giá trị dinh dưỡng của sản phẩm đó so với lại cái sản phẩm rong tươi này nó gần như là 1/9/10. Dạ. Chứ nói nguyên vẹn thì không phải. Mình đã có thực hiện những cái kiểm nghiệm để chứng minh được cái có việc. cái đó, tại Dạ. vì bản thân làm phải có cái đó, còn Dạ. nếu không thì nước ngoài nó nữ nó kiểm nghiệm chứ. Dạ. Còn nếu mà có nhiều người họ không biết, họ thấy mình làm tắt nước thì họ cũng bắt chước họ làm tắt nước, nhưng mà họ phải tách nước, nó phá vỡ luôn cả nước liên kết. Thành ra khi ăn thì chúng nó nước nó vô lại, và lúc đó chúng ta chỉ ăn là
cái xác cellulose với lại nước lã. Hiện tại, Trí Tính cung ứng ra thị trường khoảng 130 tấn rau nho thương phẩm mỗi năm, trong đó có 80% sản lượng được xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ, Đài Loan, Trung Quốc và Singapore. Để thưởng thức rau nho tách nước, bạn chỉ cần ngâm chúng trở lại nước lạnh. Sau 1 đến 2 phút, rau nho sẽ hấp thu nước và trở về hình dáng ban đầu. Tại Nhật, rau nho là món ăn phổ biến và được xem là góp phần quan trọng trong việc giúp Nhật Bản trở thành quốc gia có tuổi thọ cao nhất thế giới. Còn bạn đã thử món trứng cá muối xanh quý giá này hay chưa? Xin hãy để lại comment phía bên dưới và ủng hộ chúng tôi bằng cách đăng ký và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ nỗ lực mang đến những video tốt hơn về những điều kỳ diệu tại Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại!